Ít bộ Canada. Ít bộ Canada. Con này là Canada là siêu hiếm, tại vì hãng Jeep ở Canada đã dẹp rồi cho nên là nó rất là hiếm nha mà. Jeep bộ Canada rất là hiếm. Đó. Emblem hợp chủng quốc Hoa Kỳ. Tình trạng còn rất là ok nha mấy anh. Tình trạng em này còn rất là ok luôn ha. Tình trạng còn rất là ok ha. Đó. Canada nha mấy anh, Jeep Canada thì nó hiếm, hiếm lắm, siêu hiếm luôn á, tại vì bây giờ nó dẹp xưởng rồi, với lại con là con Jeep xưa cho nên nó hiếm lắm.